Rõ ràng đối phương là kẻ lạng lách tông người ngay trên phố, một thiếu gia nhà giàu kiêu ngạo không ai dám đụng vào, anh lại trực tiếp tặng cho hắn một cú tác động vật lý rồi còng tay tại chỗ. Ngay cả cục trưởng địa phương chạy đến xin tha cũng bị tóm gọn luôn một thể, chỉ vì anh đã xuyên không đến thế giới song song, trở thành tối cao cổ sát quan đặc thiết duy nhất của Long Quốc, sở hữu đặc quyền tối cao tiền trảm hậu tấu. Chỉ cần là người bị anh nhắm trúng, cho dù có trốn đến chân trời góc bể cũng phải ngoan ngoãn tra tay vào còng. Đồng chí Lục Thần, từ hôm nay trở đi, cậu chính thức tiếp nhận chức vụ cổ sát trưởng tối cao. Những kẻ vi phạm gây loạn trong biên giới Long Quốc, cậu đều có thể theo quy định mà xử lý, không cần phải báo cáo qua từng cấp. Ông lão đứng dậy, ánh mắt sắc lẹm như đâm xuyên vào lòng người. Ta muốn bầu trời này phải trong sáng, gió mát thổi qua, không còn vương chút bụi bẩn nào. Ta muốn Giang Sơn hùng vĩ này, dưới sự cai quản của pháp luật phải vững như Thái Sơn. Cậu có thể gánh vác trọng trách này không? Không phụ sứ mệnh, thanh trừng và loại bỏ kẻ ác. Ông lão hài lòng gật đầu, lấy ra một chiếc thẻ từ trong hộp gỗ tử đàn. Chiếc thẻ đen vân rồng này chính là chứng nhận thân phận của cậu, sở hữu quyền thông hành và truy cập cao nhất, đại diện cho ý chí tầng lớp tối cao. Hãy để những lũ sâu mọt ẩn mình trong bóng tối kia cảm nhận sự tuyệt vọng của lưới trời lồng lộng. Nửa giờ sau, phố tài chính thành phố Kinh Châu. Mẹ kiếp, cái lão già mù dở này, không thấy xe của thiếu gia đây sao? Làm hỏng hết cả lớp sơn của xe ta rồi. Lao có đền nổi không hả? Trời ơi, hắn ta còn lương tâm không vậy? Tông người ta mà không lo cứu người trước, lại đi xót cái xe của mình. Kẻ này đúng là cầm thú. Ông lão kia trông chừng là sắc hẹo đến nơi rồi. Hắn chính là tên phá gia chi tử của tập đoàn họ Triệu, Triệu Thiên Vũ. Cậy thế cha hắn là Triệu Vạn Nghĩa, người giàu nhất Kinh Châu. Ngày thường đã vô pháp vô thiên, hôm nay lại càng tàn nhẫn đến mất nhân tính. Cả lũ câm miệng hết cho ta. Ồn ào cái gì mà ồn ào? Tin hay không ta cho các người bay màu luôn không? Cái mạng quèn quét rác này có thể va vào xe của thiếu gia đây một cái, đó là vinh hạnh của lão ta. Em ngại thân phận của đối phương. Những người qua đường đang giận dữ đành phải im lặng tại chỗ. Đây chính là sức mạnh của đồng tiền và quyền thế, đủ để khiến công lý phải cúi đầu trước mặt hắn. Gọi xe cấp cứu đi. Giọng của Lục Thần không lớn, nhưng lại mang theo một tông giọng mệnh lệnh không thể nghi ngờ. Anh cảnh sát giao thông trẻ tuổi kia giật mình một cái, theo bản năng định lấy bộ đàm ra. Gọi cấp cứu cái gì? Mày là ai mà dám lo chuyện bao đồng? Cái mạng lão già này đáng giá bằng lớp sơn xe của thiếu gia không? Ta nói cho mày biết, hôm nay lão không đền ta 1 triệu phí sửa xe thì chuyện này không xong đâu. Anh đã tông người ta đấy. Ta tông người thì đã sao? Ở cái đất Kinh Châu này, không có việc gì mà thiếu gia đây không dàn xếp được. Ba ta là Triệu Vạn Nghĩa, người giàu nhất Kinh Châu, mày hiểu không? Mày là cái thá gì mà dám đến quản chuyện của thiếu gia đây? Anh cảnh sát trẻ chạy lại, thưa anh. Anh tốt nhất là đừng quản nữa. Vị này là Triệu công tử, chúng tôi không xử lý nổi đâu. Anh không thèm nói nhảm với Triệu Thiên Vũ thêm nửa lời. Đối phó với hạng cặn bã này, nói đạo lý là hành vi ngu xuẩn nhất trên đời. Cong hắn lại. Cong Triệu công tử, đùa kiểu quốc tế gì vậy? Đừng nói là một cảnh sát giao thông quẻ như tôi, ngay cả cục trưởng phân cục của họ đến đây, thấy Triệu công tử cũng phải khách sáo hết mức. Ha ha ha, cong ta sao? Mẹ kiếp, hôm nay mày quên uống thuốc mới trốn ra ngoài hả? Ở Kinh Châu này, ai dám cong ta? Ai có thể cong ta? Đến, cong thử một cái cho ta xem nào. Hôm nay nếu mày có thể đeo cái thứ này lên tay thiếu gia đây sẽ đổi sang họ của mày luôn. Quần chúng xung quanh cũng lắc đầu ngán ngẩm, cảm thấy người đàn ông áo đen này quá bốc đồng, quá thiếu hiểu biết về độ sâu của vùng nước Kinh Châu rồi. Nhưng ngay giây tiếp theo, Lục Thần không hề để tâm đến sự khiêu khích của Triệu Thiên Vũ, mà chậm rãi lấy ra một tấm thẻ đen tuyền. Cạnh thẻ rát hoa văn rồng màu vàng sẫm. Thẻ đen vân rồng. Bây giờ thi hành mệnh lệnh. Khoảnh khắc ánh mắt của anh cảnh sát trẻ chạm vào tấm thẻ đen đó, bộ đàm trong tay anh ta rơi thẳng xuống đất, toàn thân run rẩy dữ dội. Đó là sự sợ hãi tột cùng không thể kiềm chế, xuất phát từ tận sâu trong linh hồn. Ghi chép về quyền hạn tối cao trong kho dữ liệu của anh ta, khắc sâu vào tâm trí như một dấu ấn. Thấy chứng nhận này như thấy ngài, anh ta không dám nghĩ tiếp nữa. Sao hả? Sợ đến ngây người rồi à? Còn không mau cút đi, ta nói cho mày biết, hôm nay cái 1 triệu này. Lời của hắn còn chưa dứt, anh cảnh sát trẻ đột ngột lao tới. Chiếc còng tay kim loại lạnh lẽo khóa chặt đôi tay của Triệu Thiên Vũ, một thủ pháp cực kỳ dứt khoát. Còng rồi, thật sự còng rồi. Kẻ kiêu ngạo đến vô pháp vô thiên, tự xưng có cha là người giàu nhất đến Triệu Thiên Vũ, lại bị một anh cảnh sát giao thông vô danh tiểu tốt còng tay ngay giữa phố. Bản thân Triệu Thiên Vũ cũng hoàn toàn ngẩn tỏ te. Mày điên rồi sao? Mày dám còng ta? Mày có biết ta là ai không? Ba ta là Triệu Vạn Nghĩa. Ta sẽ khiến cả nhà mày phải hối hận. Tuy nhiên, anh cảnh sát trẻ lúc này như biến thành người khác. Anh ta giữ chặt lấy Triệu Thiên Vũ, mặc kệ hắn vùng vẫy hay nhục mạ ra sao, sự sợ hãi trong ánh mắt đã được thay thế bằng một sự quyết tâm, bắt giữ hắn vì tội vi phạm lái xe nguy hiểm và tội cố ý gây thương tích. Ngoài ra thông báo cho bộ phận giao thông, chiếc xe này có nghi vấn cải tạo trái phép, sử dụng biển số giả, tịch thu toàn bộ. Rõ, thưa trưởng quan. Anh cảnh sát trẻ đứng thẳng lưng, giống như vừa nhận được chỉ thị tối cao. Triệu Thiên Vũ dùng tay còn lại móc điện thoại ra, gọi vào một số máy. Chú Vương, cháu đây, cháu bị người ta còng ở ngã tư phố tài chính rồi. Phải, là một thằng điên không biết từ đâu chui ra. Chú mau dẫn người qua đây đi, cháu muốn hắn phải bay màu ngay lập tức, ngay bây giờ. Hắn dập máy cái rụp.
hung hãn đe dọa Lục Thần. Mày xong đời rồi. Mày tiêu đời rồi con ạ. Cục trưởng Vương của chúng ta sắp đến nơi rồi. Tao xem hôm nay mày đắng xuất thế nào. Cục trưởng Vương, cục trưởng phân cục trung tâm thành phố Vương Hải ư? Toang rồi. Lần này đúng là đụng phải đá tảng rồi. Ai mà không biết cục trưởng Vương Hải là khách quen của nhà họ Triệu, huynh đệ tương thân với Triệu Vạn Nghĩa chứ. Ông ta mà tới thì người đàn ông áo đen bí ẩn này, em rằng sẽ gặp xui xẻo lớn rồi. Quả nhiên chưa đầy 5 phút sau, mấy chiếc xe cảnh sát hú còi lao tới. Ôi trời, Triệu công tử, sao lại thế này? Kẻ nào không có mắt dám động tay động chân với cậu vậy? Vương Hải vừa nói, vừa định lấy chìa khóa ra để mở còng cho Triệu Thiên Vũ. Cái bộ mặt nịnh bợ đó khiến người ta phát buồn nôn. Chú Vương, chính là hắn. Chính là cái tên này, chẳng nói chẳng rằng đã cho người còng cháu. Chú mau bắt hắn lại cho cháu. Cháu muốn tận mắt nhìn thấy hắn bị xử lý. Vương Hải bấy giờ mới chú ý đến Lục Thần đang đứng bên cạnh. Bản năng cảm thấy có điều gì đó không ổn. Nhưng cậy thế mình là người đứng đầu phân cục, lại đang làm việc cho nhà họ Triệu, nên ông ta vẫn rất tự tin, bày ra vẻ quan liêu. Này đồng chí, tôi là Vương Hải của phân cục trung tâm thành phố. Chuyện này liệu có hiểu lầm gì không? Triệu công tử tuổi trẻ nóng này, nếu có chỗ nào đắc tội, tôi thay mặt cậu ấy xin lỗi anh một tiếng. Anh xem có thể giơ cao đánh khẽ. Thả người ra trước được không? Để chúng tôi xử lý nội bộ. Nhóc con, biết điều một chút đi. Đừng để cho mặt mà không cần. Ông đến đây để xin tha cho hắn à? Vương Hải ngẩn người, chân mày nhíu lại. Tôi chỉ đến để xử lý công vụ, tránh để sự việc leo thang thôi. Ố, nói vậy là ông cho rằng lạng lách tông người trên phố là chuyện nhỏ sao? Chuyện. Vương Hải bị nghẹn họng, vội vàng cười xòa chữa thẹn. Dĩ nhiên không phải chuyện nhỏ rồi, nhưng Triệu công tử cũng đâu có cố ý chứ. Sau chuyện này chúng tôi nhất định sẽ để cậu ấy tích cực bồi thường, dành cho người bị thương sự điều trị tốt nhất. Anh xem, quan hệ của anh với cha cậu ấy là Triệu Vạn Nghĩa rất tốt phải không? Lục Thần đột nhiên ngắt lời ông ta, hỏi một câu chẳng hề liên quan. Sắc mặt Vương Hải khẽ biến đổi, ánh mắt có chút né tránh. Tôi và chủ tịch Triệu chỉ là bạn bè bình thường thôi. Bạn bè bình thường? Theo tôi được biết, ngày rằm tháng trước, tại câu lạc bộ Thiên Thượng Nhân Gian, ông đã nhận từ Triệu Vạn Nghĩa một chiếc thẻ hội viên kim cương trị giá 3 triệu tệ. Thứ 6 tuần trước, trong tiệc sinh nhật con gái ông, thư ký của Triệu Vạn Nghĩa đã gửi đến cho ông một chiếc xe Porsche Cayenne trị giá 2 triệu tệ. Đêm qua, ông còn cùng Triệu Vạn Nghĩa tại sân Căng Tây Sơn bàn bạc về vấn đề đấu thầu chuyển phát nhanh ở phía nam thành phố. Khi Lục Thần dứt lời cuối cùng, mặt Vương Hải đã không còn một giọt máu, mồ hôi lạnh chảy ròng ròng như thác đổ từ trên trán xuống. Ông ta nhìn Lục Thần, ánh mắt tràn đầy sự kinh hoàng chưa từng có. Làm sao có thể, những việc này mình làm kín kẽ như vậy mà. Người đàn ông này rốt cuộc là ai? Sao hắn có thể biết rõ một như vậy? Ngươi, rốt cuộc ngươi là ai? Cái uy quyền quan chức mà ông ta hãnh diện, cái chỗ dựa vững chắc từ nhà họ Triệu, dưới ánh mắt băng giá nhìn thấu tất cả của Lục Thần, đã bị đập nát vụn, chẳng còn lại chút vỏ bọc nào. Quân chúng và cảnh sát xung quanh cũng đều ngây người. Triệu Thiên Vũ cũng sững sờ, nhìn vào chỗ dựa lớn nhất của mình là chú Vương, lúc này lại giống như một con chuột thấy mèo. Chuyện này sao có thể chứ? Chú Vương là cục trưởng kia mà. Lục Thần không trả lời câu hỏi của Vương Hải, mà lấy ra một tấm thẻ chứng nhận màu đỏ thẫm, mở nó ra. Khi ánh mắt Vương Hải chạm vào dòng chữ tối cao của sát quan và con số hiệu 001 chói mắt kia, đầu óc ông ta oanh một tiếng, nổ tung hoàn toàn. Tối cao cổ sát viện, cơ quan truyền thuyết chỉ thuộc quyền lãnh đạo cao nhất Long Quốc, độc lập hoàn toàn với mọi hệ thống hành chính, tư pháp và quân sự. Tối cao cổ sát quan, vị thần giám sát sở hữu đặc quyền tiên trảm hậu tấu, cao hơn quan chức thông thường 3 cấp bậc. Số hiệu 001, điều đó có nghĩa là anh chính là người đứng đầu cơ quan này. Vương Hải không còn trụ vững được cái thân hình béo mạc của mình nữa, hai chân nhũn ra, cả người ngã quỵ xuống đất như một đống bùn nhão. Ông ta vậy mà bị dọa đến mức xón cả da quần. Trưởng quan, tôi sai rồi. Tôi đáng chết, tôi có tội. Tôi không nên xin tha cho Triệu Thiên Vũ. Tôi đã nhận tiền bẩn của Triệu Vạn Nghĩa. Tội của tôi đáng muôn chết. Cầu xin trưởng quan tha cho tôi một mạng. Tôi xin khai hết, tôi sẽ khai tất cả. Tôi sẽ nói sạch. Hắn rõ ràng là người có chỗ dựa, là tỷ phú, là cục trưởng phân cục nắm quyền sinh quyền sát, nhưng lại quỳ sụp xuống đất ngay khoảnh khắc thấy chứng nhận đỏ thẫm trong tay anh, chỉ vì anh xuyên không đến thế giới song song, trở thành tối cao cổ sát quan duy nhất của Long Quốc, được thiết lập đặc biệt với đặc quyền tối cao tiên trảm hậu tấu, đồng thời nhận được 3 sức mạnh quy tắc lớn là tuyệt đối uy hiếp, tuyệt đối chấp hành và tuyệt đối chân ngôn. Chỉ cần là người bị anh nhắm trúng, cho dù trốn đến chân trời góc bể, cũng phải ngoan ngoãn tra tay vào còng. Đội trưởng Trương Quốc Đống bước tới. Khi anh ta nhìn thấy cảnh tượng kỳ quái này tại hiện trường, mặc dù trong lòng đầy dẫy nghi hoặc, nhưng dưới sự thúc đẩy của sức mạnh quy tắc, Trương Quốc Đống vẫn ngay lập tức chào Lục Thần theo đúng điều lệnh. Báo cáo. Lực lượng hình sự chấp lệnh đến tập kết. Xin chỉ thị. Ông vừa nói mình đã giúp Triệu Vạn Nghĩa trấn áp các hộ dân không chịu di rời, và Lào ta đã tặng ông một căn biệt thự. Phải ạ, ở biệt thự số 8 trang viên Thúy Hồ. Sổ đỏ đứng tên vợ tôi ạ. Trương đội có đó không? Có tôi, thưa trưởng quan. Lập tức chia ra một đội, phong tỏa biệt thự số 8 trang viên Thúy Hồ, khống chế toàn bộ người nhà của Vương Hải, thu thập chứng cứ. Chia thêm một đội nữa, đưa ông lão bị tông trúng kia đến bệnh viện tốt nhất, dùng những bác sĩ giỏi nhất. Mọi chi phí tạm thời trích từ quỹ dự phòng của cục cảnh sát. Cuối cùng cũng có người nhớ đến tôi rồi. Số còn lại đi theo tôi. Rõ, thưa trưởng quan. Cùng lúc đó, tại câu lạc bộ siêu xe đỉnh phong ở sân bay Bỏ Hoang phía Tây, hội trưởng Lý Văn Phong, cha của hắn là một trong những gã khổng lồ bất động sản ở Vân Thành, tài sản lên đến hàng chục tỷ tệ. Phong ca, sao hôm nay Thiên Vũ vẫn chưa đến nhỉ?
Chẳng phải đã hẹn là sẽ đùa với anh một trận sao? Thằng nhóc đó chắc lại ngủ quên ở xó nào rồi. Cái trình độ gà mờ của nó mà cũng đòi so với tao sao? Tao chấp nó một tay nó cũng chẳng ngửi nổi khói xe của tao đâu. Ha ha, đúng vậy, đúng vậy. Kỹ năng lái xe của Phong ca ở Vân Thành chúng ta đúng là độc nhất vô nhị rồi. Lý Văn Phong rất tận hưởng cảm giác được đám đông tung hô này, đang định nói thêm mấy câu kiêu ngạo nữa. Tiếng gì thế kia? Chỉ thấy hơn 10 chiếc xe bọc thép của đặc cảnh từ 4 phương 8 hướng bao vây toàn bộ sân bay Bọ Hoang, từng đặc cảnh vũ trang đầy đủ, tay cầm khiên chống bạo động và súng trường tấn công. Họng súng đen ngòm nhắm thẳng vào tất cả những người có mặt, không được cử động, tất cả nằm xuống. Ôm đầu, cảnh sát đây. Bỏ hết đồ trong tay xuống. Chỉ có Lý Văn Phong cậy thế gia đình mình, gượng đứng dậy. Các người định làm gì hả? Có biết đây là nơi nào không? Biết chúng tôi là ai không? Các người thuộc đơn vị nào? Gọi lãnh đạo của các người ra đây. Ngay lúc đó, Lục Thần chậm rãi bước vào. Thiên Vũ, mày chính là Lý Văn Phong? Là tao đây. Mày là thằng nào? Dựa vào cái gì mà bắt anh em của tao? Con dám dẫn người xông vào địa bàn của tao à? Tao nói cho mày biết, ba tao là Lý. Chưa đợi hắn nói hết câu, anh đã tặng hắn một cú tác động vật lý này lừa vào mặt. Mày dám tác động vật lý với tao? Tác động vật lý với mày? Hôm nay tao không chỉ dạy dỗ mày đâu, mà còn phải bắt mày nữa. Vì các tội danh tập trung bất hợp pháp, lái xe nguy hiểm, tổ chức đánh bạc đông người và nhiều tội khác nữa. Ta tuyên bố, câu lạc bộ siêu xe đỉnh phong chính thức bị niêm phong từ hôm nay. Tất cả những người có mặt, bất kể nam nữ, đều bị đưa đi để tiếp nhận điều tra. Toàn bộ xe liên quan đều bị tịch thu. Kẻ nào phản kháng sẽ bị xử lý vì tội cản trở công vụ, trấn áp tại chỗ. Mày là cái thá gì mà dám niêm phong câu lạc bộ của tao? Tao nói cho mày biết, mày xong đời rồi. Chỉ cần một cuộc điện thoại là tao có thể khiến mày đăng xuất trong tù luôn. Tác động vật lý vào miệng hắn cho ta. Trương Quốc Đống ngẩn ra một chút, nhưng sức mạnh quy tắc tuyệt đối chấp hành khiến anh ta không thể kháng lệnh. Tiếng tác động vật lý giòn giã và vang dội, vang vọng không ngừng trên sân bay trống trải. Đưa đi hết cho tôi. Cảnh sát và đặc cảnh như hổ vồ mồi lao lên, thô bạo áp giải bọn chúng lên xe cảnh sát. Lục Thần lấy điện thoại ra, gọi vào một số mã hóa. Tôi là Lục Thần đây, lập tức trích xuất cho tôi toàn bộ tài sản dưới tên tỷ phú Vân Thành đến Triệu Vạn Nghĩa, dòng tiền giao dịch và toàn bộ lịch sử của gọi trong 3 năm gần đây. Ngoài ra, khóa vị trí của lão ta lại. Rõ, thưa trưởng quan. Dự kiến trong vòng 3 phút sẽ gửi toàn bộ đến thiết bị của ngài. Dập máy. Lục Thần đưa mắt nhìn về phía trung tâm thành phố. Anh biết rằng bắt mấy con tôm tép này thì con cá lớn thật sự sắp bị đánh động rồi. Và ngay lúc này, trong văn phòng trên tầng cao nhất của tòa nhà trụ sở tập đoàn Triệu Thị, Triệu Vạn Nghĩa đang nhận một cuộc điện thoại từ trên tỉnh. Thư ký Trần, ngài cứ yên tâm, dự án phía nam thành phố đó, tập đoàn Triệu Thị chúng tôi nhất định không phụ sự ủy thác, đảm bảo sẽ xây dựng thành công trình kiểu mẫu của toàn tỉnh. Vạn Nghĩa à, năng lực của anh thì lãnh đạo tin tưởng rồi, nhưng dạo này tình hình đang căng thẳng, anh làm việc cũng nên chú ý chừng mực một chút. Tôi hiểu mà. Triệu Vạn Nghĩa, tôi làm việc mà ngài còn chưa yên tâm sao? Tuyệt đối sạch sẽ, không một kẽ hở. Gác máy. Nụ cười trên mặt Triệu Vạn Nghĩa càng thêm đắc chí. Dàn xếp xong quan hệ trên tỉnh rồi. Miếng mồi béo bở trị giá hàng trăm tỷ ở phía nam thành phố kia đã nằm gọn trong túi ta rồi. Triệu Vạn Nghĩa ta chính là ông vua không ngai của thành phố này. Đúng lúc đó, thư ký trưởng của lão Hớt Hải xông vào. Chủ tịch không xong rồi, có chuyện lớn rồi. Hớt Hải, còn ra thể thống gì nữa? Trời sập xuống à? Còn nghiêm trọng hơn cả trời sập nữa à? Vừa nhận được tin, thiếu gia Thiền Vũ đã bị cảnh sát bắt rồi. Phân cục nào bắt? Gọi điện cho Vương Hải bảo ông ta thả người ra, đền thêm ít tiền là xong chứ gì. Không phải phân cục bắt đâu ạ. Mà ngay cả cục trưởng Vương Hải cũng bị bắt luôn rồi. Anh nói cái gì? Rốt cuộc là chuyện thế nào? Nói cho rõ ràng xem. Thư ký đen toàn bộ những chuyện đã xảy ra, kể lại tường tận không sót một chữ. Chỉ một câu nói mà điều động được toàn bộ lực lượng cảnh sát, lại còn khiến hạng cáo già như Vương Hải phải sợ đến mức xón cả da quần. Lai lịch của đối phương lớn đến mức không thể tưởng tượng nổi. Cha ngay cho ta xem cái tên áo đen này rốt cuộc là ai. Lão nhanh chóng lấy lại bình tĩnh, lập tức cầm một chiếc điện thoại mã hóa khác trên bàn lên, gọi cho thư ký Trần trên tỉnh khi nãy. Trong mắt lão, chỉ cần quan hệ trên tỉnh còn đó thì chút sóng gió nhỏ ở Vân Thành này chẳng thể làm loạn được. Tuy nhiên, chung réo rất lâu mà không có người nhấc máy. Tin Triệu Vạn Nghĩa thoát lại một cái, lão lại gọi cho một người khác, một nhân vật cấp cao mà lão đã cài cắm trong thành phố. Hello, lão Triệu à? Chuyện gì vậy Trương Thị? Con trai tôi là Thiên Vũ và Vương Hải xảy ra chuyện rồi. Một tên áo đen bí ẩn. Lão Triệu, tôi cảnh cáo anh, chuyện này anh tuyệt đối đừng có nhúng tay vào. Một chữ cũng đừng hỏi, một người cũng đừng tìm. Cứ coi như chưa từng có đứa con trai này đi, nếu không thì chẳng ai cứu nổi anh đâu. Nghe tiếng tút dài trong điện thoại, Triệu Vạn Nghĩa như bị sét đánh ngang tai, đứng ngay người tại chỗ. Lão nhận ra rằng có lẽ mình đã thật sự chọc phải một tồn tại mà lão tuyệt đối không thể đụng tới. Nhưng ngay sau đó, nỗi sợ hãi này đã bị cơn giận dữ vô tận thay thế. Triệu Vạn Nghĩa ta tung hoành Vân Thành mấy chục năm nay, từ một kẻ chân lấm tay bùn leo lên được vị trí giàu nhất hôm nay. Sóng gió gì mà ta chưa từng thấy chứ? Khi nào mà phải chịu uất ức thế này? Dám động đến con trai ta, chặn đường làm ăn của ta. Tốt lắm, một câu đừng nhúng tay vào là xong sao? Ta lại muốn xem trên mảnh đất Vân Thành này, rốt cuộc là ai nói mới có trọng lượng. Lão hùng hổ chộp lấy điện thoại bàn, nhấn số nội bộ, bảo U Linh đến gặp ta. Ngay lập tức, U Linh là đội ngũ tinh nhuệ mà lão đã bỏ ra khoản tiền khổng lồ để chiêu mộ từ chiến trường Trung Đông. Tiểu đội lính đánh thuê gồm 12 cựu binh vương giải ngũ, trang bị đỉnh tân, hành sự tàn ác dứt khoát, chính là lưỡi kiếm sắc bén nhất để lão xử lý những việc bẩn thỉu. Chưa đầy 1 phút sau, đội trưởng tiểu đội U Linh, Đồ Phu lẳng lặng xuất hiện trong văn phòng. Ông chủ, ta không cần biết anh dùng phương pháp gì, bắt cóc hay loại bỏ đều không quan trọng. Ta muốn một người phải bay màu, một thanh niên mặc áo khoác gió màu đen.
Bây giờ có lẽ hắn đang mang con trai ta đi. Bọn anh tìm thấy hắn, xử lý hắn rồi mang cái đầu của hắn về đây cho ta. Ta sẽ cho anh 100 triệu đô la. Ông chủ, chỉ cần tiền bạc sòng phẳng, cho dù là thần tôi cũng tiện đi cho ông xem. Nhưng tôi cần ảnh và vị trí của hắn. Triệu Vạn Nghĩa đang định bảo thư ký đi tìm cách, thì lúc này cô thư ký nọ vội vàng đưa máy tính bảng lên. Thưa chủ tịch, hình ảnh đã có rồi ạ. Đồ phu liếc nhìn màn hình, trong đôi mắt lạnh lẽo lóe lên một tia sát khí. Được rồi, trong vòng 3 tiếng nữa, ông sẽ thấy món quà mà ông muốn. Lục Thần lúc này đang ngồi trên xe bọc thép. Điện thoại của anh lại rung lên. Báo cáo trưởng quan, phát hiện tín hiệu mã hóa lạ, có kẻ đang ra lệnh truy sát ngài. Lại hớt hải chạy vào trong. Ngón tay run rẩy chỉ ra ngoài cửa sổ, chỉ thấy trên quảng trường dưới lầu công ty, không biết từ bao giờ đã đỗ đầy những chiếc xe cảnh sát dày đặc, cùng đội đặc cảnh đang cầm chắc binh khí trên tay. Người đàn ông mặc áo khoác gió màu đen đó đã khóa chặt mục tiêu vào văn phòng trên tầng đỉnh này. Ngay lúc đó, điện thoại riêng của Triệu Vạn Nghĩa vang lên, là một số máy lạ. Lão run rẩy nhấn nút nghe. Triệu Vạn Nghĩa, ta cho ông 10 phút. Tự mình cốt xuống đây, nếu không ta sẽ đích thân lên mời ông. Cái quái gì thế này? Hắn ta rõ ràng là một người vô cùng hiển hách, là tỷ phú giàu nhất vùng được mọi người ngưỡng vọng. Nhưng sau khi biết con trai bị tôi còng đi giữa bàn dân thiên hạ, trong cơn tức giận đã phái đội lính đánh thuê chuyên xử lý việc bẩn cho lão, muốn tiễn tôi đi luôn. Không ngờ tôi đã đi trước một bước, điều động lực lượng lớn bao vây biệt thự riêng của lão. Người đàn ông mặc áo khoác gió màu đen đó đã khóa chặt mục tiêu vào văn phòng trên tầng đỉnh này. Ngay lúc đó, điện thoại riêng của Triệu Vạn Nghĩa vang lên, là một số máy lạ. Lão run rẩy nhấn nút nghe. Triệu Vạn Nghĩa, ta cho ông 10 phút. Tự mình cốt xuống đây, nếu không ta sẽ đích thân lên mời ông. Chết tiệt, báo cáo trưởng quan, vòng vây đã hình thành, tay súng bắn tỉa đã vào vị trí, xin chỉ thị. Theo tình báo, Triệu Vạn Nghĩa đã trở về trang viên nửa giờ trước và đã kích hoạt biện pháp an ninh cấp độ cao nhất. Đội quân mà lão nuôi dưỡng, đội lính đánh thuê có mật danh U Linh, cả 12 người đều đang ở bên trong trang viên. Lính đánh thuê sao? Tốt lắm. Đỡ công ta phải đi tìm từng đứa một. Người bên ngoài nghe đây, đây là lãnh địa tư nhân, được pháp luật Long Quốc bảo hộ. Các người đã có hành vi tập trung bất hợp pháp, lập tức lùi lại ngay, nếu không chúng tôi sẽ áp dụng mọi biện pháp vũ lực cần thiết để bảo vệ quyền lợi của mình. Chúng tôi có giấy phép sử dụng đồ chơi hợp pháp. Nhắc lại một lần nữa, lập tức lùi lại ngay, nếu không phải tự chịu hậu quả. Dám đe dọa chúng ta sao? Trên mảnh đất Long Quốc mà dám nhắc đến quyền lợi của các người à? Ta là tối cao cổ sát qua Long Quốc, Lục Thần. Bây giờ ta nghi ngờ nhân viên bên trong trang viên có hành vi bao che, đang chữa băng nhóm tội phạm sử dụng dụng cụ nguy hiểm. Ta lệnh cho tất cả người bên trong lập tức bỏ binh khí xuống, mở cửa đầu hàng. Ha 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 ha. Tối cao cổ sát quan cái gì chứ? Định dọa ai đây? Lúc lão tử chinh chiến ở Trung Đông, ngươi còn không biết đang nghịch đất ở đâu đâu. Anh em tặng cho lũ cờm bên ngoài một món quà lớn nào? Chỉ thấy trên tháp canh của tường bao trang viên, một khẩu súng máy hạng nặng đã dàn trận sẵn, đột nhiên phun ra một luồng hỏa xạ chí mạng. Đạn bắn dày đặc như vũ bão, xả về phía các đặc cảnh. Các thành viên đội lá chắn phản ứng cực nhanh, lần lượt tìm nơi ẩn nấp để né tránh. Đám liều mạng này vậy mà dám nổ súng trước. Tuy nhiên, đối mặt với cuộc tấn công bất ngờ này, Lục Thần thậm chí không thèm chớp mắt lấy một cái. Anh cứ thế lặng lẽ đứng tại chỗ, mặc cho làn đạn rít gào lướt qua bên người. Thái độ điềm tĩnh như Thái Sơn sụp đổ trước mặt mà sắc mặt không đổi đó, khiến tất cả các đặc cảnh đều cảm thấy một sự chấn động và kính sợ từ tận linh hồn. Khi đợt xả súng đầu tiên kết thúc, giọng nói ngông cuồng của Đồ Phu lại vang lên. Nghe thấy chưa? Đây chính là câu trả lời của bọn ta. Có giỏi thì các người xông vào đây, ta đảm bảo mỗi người các người sẽ bị bắn nát như tương. Hắn tưởng rằng đợt uy hiếp vũ lực này đủ để dọa lui đám cảnh sát này. Nhưng lúc này Lục Thần từ từ giơ tay lên, chỉ về phía cánh cổng sắt kiên cố trong trang viên. Mục tiêu là tòa nhà chính của trang viên. Cho phép sử dụng tất cả các loại dụng cụ hạng nặng. San bằng nơi này cho ta. Tiếp đó, trong đoàn xe phía sau, một chiếc xe hạng nặng đã qua cải tạo đặc biệt, xe bọc thép phá rào, từ từ tiến ra khỏi đội ngũ. Nòng pháo công trình đen ngòm với khẩu độ đáng sợ bắt đầu từ từ nâng lên, nhắm chuẩn xác vào cổng chính trang viên. Đồ Phu nhìn thấy cảnh này, nụ cười trên mặt lập tức đông cứng lại. Đó là pháo công trình chỉ quân đội mới có. Tên điên này, họ thực sự dám dùng loại binh khí cấp độ này ngay trong khu vực nội thành sao? Chúng đã từng thấy uy lực của thứ này trên chiến trường. Đó căn bản không phải là thứ sức người có thể chống lại. Sau một phát pháo, đừng nói là cánh cổng, ngay cả tòa nhà phía sau cánh cổng cũng sẽ bị bắn nát thành bình địa. Khai hỏa, xử lý chiếc xe đó ngay, mau! Súng máy hạng nặng trên tháp canh lại gầm vang. Đạn điên cuồng trút xuống chiếc xe bọc thép phá rào hạng nặng đó. Tuy nhiên, những viên đạn đủ để xé nát xe thường đó, bắn vào lớp giáp dày cộm của nó. Ngoài việc tạo ra một chuỗi tia lửa yếu ớt, thì ngay cả một vết sức trắng cũng không để lại được. Báo cáo trưởng quan, mục tiêu đã được khóa chặt, có thể khai hỏa bất cứ lúc nào. Khai hỏa, chỉ nghe thấy một tiếng đùng vang dội. Vật thể thép khổng lồ nặng hàng tấn bị một luồng hỏa lực không thể kháng cự bắn bay đi một cách tàn nhẫn. Tất cả mọi người đều bị cảnh tượng vượt ngoài sức tưởng tượng này làm cho khiếp sợ. Một phát pháo, chỉ đúng một phát pháo, cánh cổng trang viên họ Triệu kiên cố như bàn thạch đã bị bắn tung. Tất cả các đơn vị đột kích, kẻ nào phản kháng xử lý tại chỗ.
Rõ, đội 1, đội 2, xe bọc thép điểm trợ, theo tôi xông vào. Đội 3, đội 4 bao vây hai cánh, tay súng bắn tỉa chiếm lĩnh điểm cao, hành động. Hàng chục đặc cảnh được trang bị tận răng, xông vào pháo đài tội ác này. Đám lính đánh thuê trong trang viên cuối cùng cũng bừng tỉnh sau cơn chấn động. Đội trưởng, chúng ta phải làm sao bây giờ? Đội trưởng U Linh, Đồ Phu nhìn đám đặc cảnh tràn vào như thủy triều, trong mắt tràn đầy vẻ tuyệt vọng. Hắn biết tất cả đã muộn rồi. Sức mạnh vũ trang mà bọn họ tự hào trước câu máy thực sự này chỉ là một trò đùa. Đầu hàng. Nhưng đã muộn rồi, phát hiện mục tiêu hướng đông bắc tháp canh. Chỉ có dụng cụ hạng nặng mới khai hỏa được. Cùng với mệnh lệnh đó, trạm binh khí điều khiển từ xa trên nóc xe bọc thép lập tức xoay chuyển. Một khẩu súng máy song song phun ra hỏa xạ chí mạng. Đồ Phu và tay chân của hắn thậm chí không kịp hét lên một tiếng, đã lập tức biến thành màn xi dâu bay tung tóe. Đây thực sự là một trận áp đảo không chút hồi hộp. Số lính đánh thuê và bảo vệ trang viên còn lại hoàn toàn suy sụp. Họ vứt bỏ binh khí, quỳ rạp xuống đất, hai tay ôm đầu, run rẩy sợ hãi, ngay cả một ý nghĩ phản kháng cũng không dám có. Báo cáo trưởng quan, sức kháng cự bên ngoài đã bị dọn dẹp sạch sẽ. Đội U Linh 12 người, 7 người đã bay màu tại chỗ, 5 người đầu hàng. Bước tiếp theo xin chỉ thị, trong tòa nhà chính còn bao nhiêu người? Báo cáo, theo hình ảnh nhiệt hiển thị, ngoài người làm, còn có 36 vệ sĩ đều mang theo đồ chơi, đang tập trung ở đại sảnh tòa nhà chính. Tốt lắm. Lục Thần ngẩng đầu nhìn tòa biệt thự xa hoa đó. Dọn dẹp sạch mọi mối nguy hiểm. Ta muốn bắt sống Triệu Vạn Nghĩa. Sau đó các đặc cảnh từ các hướng khác nhau bao vây về phía tòa nhà chính. Trong biệt thự truyền ra tiếng giao tranh ác liệt, tiếng kêu la và tiếng kính vỡ, kéo dài chưa đầy 3 phút. Trong bộ đàm của Trương Quốc Đống truyền đến giọng của đội trưởng đội đột kích. Báo cáo, trung tâm chỉ huy, tất cả vệ sĩ có hành vi chống đối đều đã bị khống chế. Chúng tôi đã đột nhập vào tòa nhà chính. Chúng tôi phát hiện một cửa ngầm trong phòng sách. Sau cửa là một lối đi, nhưng ở cuối lối đi là một cánh cửa hầm hợp kim Titan dày nửa mét. Cửa không ngầm, tất cả dụng cụ phá cửa của chúng tôi đều vô dụng với nó. Tin Trương Quốc Đống thắt lại. Cửa hầm hợp kim Titan sao? Đó là biện pháp an ninh cấp cao nhất của kho tiền ngân hàng. Một khi đã khóa chết từ bên trong, thì từ bên ngoài gần như không thể mở được. Chẳng lẽ hành động lần này lại thất bại trong gang tấc sao? Anh lo lắng nhìn về phía Lục Thần, nhưng lại thấy trên mặt Lục Thần hiện ra một nụ cười lạnh đầy thú vị. Bảo Triệu Vạn Nghĩa, ta cho lão 10 giây, tự mình cút ra ngoài. Sau 10 giây, nếu cửa không mở. Lục Thần dừng lại một chút, từ từ thốt ra mấy chữ khiến ai nấy đều nổi da gà. Ta sẽ biến cả tòa biệt thự này thành quan tài cho lão. Lời nói lạnh lùng không chút cảm xúc, thông qua thiết bị liên lạc cá nhân, vang vọng rõ ràng ngoài cửa hầm cuối lối đi mật thất. Các đặc cảnh đang cầm dụng cụ phá nổ. Nghe thấy câu này, tay cũng không kìm được mà run lên. Biến cả tòa biệt thự thành quan tài, thật là bá khí biết bao, điên cuồng biết bao. Họ không mảy may nghi ngờ, vị trưởng quan này tuyệt đối nói được thì cũng làm được. 10. Lúc này trong mật thất, Triệu Vạn Nghĩa đang ngồi bệt trên chiếc ghế sofa da thật. Trên màn hình giám sát khổng lồ trước mặt lão đang hiển thị mọi việc xảy ra bên ngoài trang viên. Tên điên, đúng là một tên điên. 9. Tiếng đếm ngược lạnh lẽo lại truyền vào từ ngoài cửa, như tiếng chuông đòi mạng, giáng mạnh vào dây thần kinh yếu ớt của Triệu Vạn Nghĩa. Lão bản, phải làm sao đây? Chúng ta bị bao vây rồi. Hoảng cái gì? Đây là căn phòng an toàn cấp ngân hàng, dùng toàn hợp kim Titan nhập khẩu từ Thụy Sĩ đấy. Đừng nói là bọn họ, dù có dùng tên lửa cũng không thể phá nổi. Lão gượng dậy, đi tới trước cánh cửa hợp kim dày nặng, gào vào ống nghe ở cửa. Người bên ngoài nghe đây, ta là Triệu Vạn Nghĩa. Ta không cần biết ngươi là củ sát quan gì. Ta cảnh cáo ngươi, lập tức đưa người của ngươi cút ngay khỏi đây. Ngươi biết ta là ai không? Ngươi có biết mỗi năm ta đóng góp bao nhiêu thuế cho Long Thành không? Ngươi có biết bạn của ta gồm những ai không? Là thị trưởng Danh Viễn, là anh em kết nghĩa của ta, tổng đốc Giang Nam Lý Đại Ngôn. Tháng trước còn vừa ăn cơm với ta xong. Ngươi dám động vào một sợi lông của ta xem, ta đảm bảo ngày mai ngươi phải cởi bộ quân phục này ra mà cút xéo. Lão cố gắng dùng mạng lưới quan hệ và sức ảnh hưởng mạnh mẽ của mình để dọa lui đối phương. Đây là binh khí cuối cùng khi lão đã bất lực. Tuy nhiên, thứ lão nhận được chỉ là tiếng đếm ngược không chút gợn sóng của Lục Thần. 3, 2, 1, hết giờ. Trương Quốc Đống thông báo cho phía sau, điều 2 chiếc trực thăng vũ trang Black Hawk tới đây, lắp tên lửa chống tăng Henfa, mục tiêu là tòa biệt thự này. Coi phẳng từng tầng một từ trên xuống dưới cho ta. Rõ. Trương Quốc Đống lập tức cầm bộ đàm lên, bắt đầu truyền đạt mệnh lệnh. Trực thăng vũ trang sao? Tên lửa Henfa sao? Dùng tên lửa diệt xe tăng để bắn biệt thự của ta à? Tên điên này, đúng là một tên điên triệt để. Hắn không hề nói đùa, hắn thực sự muốn tiễn ta đi rồi.